em về cuối trời. Muôn kiếp xây đời dựng lều hoa bên suối, sống cho nhau mà thôi những lúc sương chiều rơi. Và khi gió lơi rồi mùa đông băng giá, vào nhau bay mãi tới phương xa nào đâu, đón anh sao tình yêu buồn vui có nhau để ngày sau thương nhớ xanh thắm màu nhớ. Thời gian đi qua bao mùa trăng, trong sao nhắn tên anh, sao ơi sáng người thêm soi qua lòng đất mẹ lại buồn thôi nao nề. Ngày xưa anh nói tuy xa cách đôi nơi nhưng hai người một lối. Ngày đời cho thương nhớ muôn kiếp chọn nhớ sao nhắn tên anh, sao ơi sáng người thêm soi qua lòng đất mẹ lại buồn thôi nao nề. Ngày xưa anh nói tuy xa cách đôi nơi nhưng hai người một lối. Ngày xưa thôi mới biết tình lâu dài, anh hãy quay về đẹp mùa vui sắc pháo thắm tung trên thềm hoa. Những gió mưa buồn xưa chìm theo giấc mơ, chọn đời cho thương nhớ muôn kiếp chọn nhớ. Chọn thương nhớ, muôn kiếp chọn nhớ.
đây rồi, chốn ăn chốn chơi lạ mặt người, cho bỏ gian lao ngần này phép rong chơi. Dù phong sương đầy ao mà lòng nghe ước muốn lên cao, đi linh xa đánh giặc từng giờ, viết trăm lá thư để hẹn hò, cho buổi hôm nay đời chỉ có ta thôi. Tiếng yêu chưa lần nói mà đường yêu chân bước vào rồi, kín vai xuống tóc lệch đường ngôi. Đã cho nhau vì nhau mà tới, đợi đêm nay đời đã bao đêm từ kỳ, yên đâu mọi miền. Anh mơ yên lành lần hiện diện trên mắt môi em, mình trở lại với đơn vị bên hơi chuyến đi hẹn ngày về. Những kẻ phương xa đời còn thú vui xa, những đêm ngang tầm sung và lửa khuya nhung nhớ ngập lòng. Mình về thành phố đây rồi, trốn ăn trốn chơi lạ mặt người, cho bỏ gian lao ngần này phép rong chơi. Dù phong sương đầy ao mà lòng nghe ước muốn lên cao, đi linh xa đánh giặc từng giờ, viết trăm lá thư để hẹn hò, cho buổi hôm nay đời chỉ có ta thôi. Tiếng yêu chưa lần nói mà đường yêu chân bước vào rồi, kín vai xuống tóc lệch đường ngồi. Đã cho nhau vì nhau mà thôi, đời đêm nay đời đã bao đêm từ kỳ, yên đâu mọi miền. Anh mơ yên lành lần hiện diện trên mắt môi em, mình trở lại với đơn vị bên hơi chuyến đi hẹn ngày về. Những kẻ phương xa đời còn thú vui xa, những đêm ngang tầm sung và nửa khuya nhung nhớ ngập lòng. Tình đã nên đôi thật
chỉ cần hai đứa mình yêu nhau. Có em bên anh sẽ đẹp tình mai. Vọng xa xôi. Tấm một trăm rồi em. Giỏi lắm anh.
cho thấy người ta. Đứng lên hết. Rồi, bây giờ nóng quá. Gấp cho thì cổ như cá. Cá không? Không, không cá. Thế ăn đi nguội. Ăn gì nữa? Không phải, là mình học kinh nghiệm. Nói học kinh nghiệm. Tôi là tôi sai đâu tôi làm đó. Ta giấm lửa, giấm lửa. Vô lấy cái đầu, lấy cái đầu. Ví dụ như sao? Sai hai ba cái nha. Tôi hỏi là mà sai hai lần như hai vậy ta? Anh nói con hỏi cái gì đó thôi, sao giấm lửa? Nó cái đạp trước. Giấm lửa sao? Hỏi lại, lại sai liền chưa? Không biết đường rồi. Cái vụ đó hồi nãy mà kêu bắt tôi giấm lửa, kêu bắt cung mình đầu luôn. Giấm lửa xong rồi tiếp. Để từ nay dự nó bây giờ làm ra rồi rút kinh nghiệm không có gặp được thì làm càng ngày rút kinh càng ngon càng ngon hơn. Mai mốt thay gì chút là u ha, tiến lên cái nữa là chút gì cá, cái gì á. Bây giờ mai mốt lẩu, lẩu cá đi học này, ăn lẩu cá lăng này, mày quá được. Măng chua, cá lăng thì phải nấu với măng chua. Mày quá lẩu cá lăng lắm. Cá lăng chưa biết. Có ăn lần nào chưa? Chưa hả? Nói mình ăn vô đâu, đâu thấy vô. Bây giờ như vậy thì phải đi lên quán Bờ Sông mới ăn lẩu cá lăng. Đi ăn đàng hoàng mới biết. Rồi nãy không có đứa nào rồi hướng dẫn là bây giờ bận ra này là ra chợ Thủ Đức à. Nhưng mà ra chợ Thủ Đức nó gần hơn, dễ đi hơn. Bây giờ lên đi nó là cỏ chùa Hoa Nghiêm á. Chị thứ 12. Này anh thứ 14. À 14, này thứ 15. Làm đỡ ốc á. Rồi, tổng giàu đi. Rồi, thứ bảy không nhận thứ bảy không? Thứ bảy là thứ năm rồi đó. Thứ bảy hai chồng ngoài về cái đi ăn bảy tụi tôi. Nó ngập lên tới đây rồi hả? Nước đó. Ngập tới đó tới sân. Mình sướng quá đi về đám dỗ có xe đưa về đi hơi mắc khỏe quá. Thấy mai nó cho bà một có gian đó. Ở đây không biết phải đi xe ăn máy chắc tao ở nhà luôn á. Tụi nó không về là được người ta ở nhà luôn, ở đây cho bác có gian. Quán mà không biết đường vô nữa chứ mẹ. Không biết đường đi nữa đây.
chào chú dẫn đường kìa. Đó, có ngùng mũ đỏ người dẫn đường kìa. Xe này hiện giờ chuyện cho giá bao nhiêu cổ? Không biết, không biết, không biết. Xe này mua ở đây ha, mua ở bển nhập. Mua đây. Ở đây. 7.000 giờ này, mới cũng cho các bạn 700-800. Nhập. 100.000. Lúc trước mua tới 27 cây á. 27.000 đô la chứ. 27 cây á. Ủa. À, 27 cây hả? Hả? Dạ, tính theo cây ai biết được tính. Cây thì bây giờ rồi cái xe Camry bán lấy vốn rồi được không? Bán phần nửa, bán phần nửa giá. Lỗ tè tu. Dạ. Dạ, xe đó ai mà mua xe đó là xuống. Tại vì xe đó ít đi. Phải rồi. Nhưng mà bên đi chiếc xe 7 chỗ tốt hơn. À, đi 5 chỗ. Ở bển mà xe hơi mà chị đem ra khỏi hãng thì bán mất 5.000 thì cắt cái bánh hồi đó anh sắm cái xe đó là về còng đốt trái tiêu hết. Hồi một ông mua mua chiếc xe tôi nhớ đi đi Na Băng Ha đó, đâu Citroen hay gì đó, xe con cóc thì cực kiểu Citroen, nhưng mà chở đi đâu chở không là Citroen, nhưng mà cái hiệu tên là Đi Na Băng Ha. Cái xe đó là cổ lưu sĩ, quá sức cổ lưu sĩ, chở hàng bông rồi luôn ha. Chuột nước ngay bán cái xuống. Ôi chạy cái đường nhựa là tưởng nhà ăn mai ngon ha. Lúc này làm đường nhựa là ngon chứ. Ai dạ xấu quá. Không mà em còn làm đó là chắc cũng tráng giống vậy nè. Nó ưu tiên là giải quyết. Nó ưu tiên là giải quyết đường nhà nó. Mai là quẹo trái, quẹo trái, quẹo trái, quẹo biết chỗ nào quẹo trái. Giờ lạ hay quẹo mất nhà quá trời không à. Đúng rồi, nãy mình vô ngõ này nè. Nè. À, đi ra đường cũ. Giờ cũng đi đường cũ rồi. Gần, dẫn đi gần đây. Nó về đi, tới đây mình về được rồi. Còn được. Hồi nãy mình vô đường này thì về ra đường này cái gì đó. Nãy rước dân anh. Khu này chắc cái đã đâu có đường đâu, khu này chắc không có bị ngập đâu. Này có bờ. Nè, đây ở đây có cái bờ bao gì đó rồi nó bể nó mới ngập, nó không thấp đó. Dùng đây nè, bị ngập ở nhà cũng cất bằng đường này, bằng 21 đường tăng lên nữa nhà ngập nữa. Đây phải nửa thước lên. Đây nghe cái bờ sông. Nó muốn đổ mai sát sông kìa. Càng ngày càng đông mà nếu mà ông còn mới được trống mà xây hết mấy năm mới mà đi mấy năm có cái trình của địa phương mình đến đây là quá hết trơn rồi không biết đường vô vô hai là mở biết đường vô ta vô quá chật nhà cái dẫn đường này đi đang tránh mấy cái ổ đường gà ổ bút ngủ rồi ha em. Nay xe em ru rồi chắc ăn no rồi em ru á, bút phê rồi. Sắp nó về đi, tới đây mình đi được rồi. Sắp sửa lên nhà lưu tốt, mai quý năm nhổ nhà, mai quý biểu quẹo đó, đó. Đi vô. Biểu quẹo đó đi ra, quẹo nào? Có đi đây ra nè, ra rồi. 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 Chỉ đường này đi. Ra chuyện điện nè. Nó tới đỉnh trường nhỏ rồi nè. Bắt tay chồng nữ mai cũng có vợ trong này đó, có trường cấp một mà. Đó đi đường này không? Không mà chết mà cũng để rồi ai công tác mai cấm nha. Còn giờ chia ra mấy anh này sao? Bà cắt lái.
đây là bình đỏ, bên đây là trường đỏ. Hai người. Bình thọ là quê bà nội. Nó bình thọ bà nội ở đây. Quẹo trái Vũng Tàu quá. Quẹo trên mặt. Muốn đi Vũng Tàu không? Muốn đi Vũng Tàu không? Bây giờ đi Vũng Tàu nè. Đông Hải. Bây giờ đi Vũng Tàu luôn. Lát lát tụi gửi xe nhận hiếu rồi chị về luôn ha. Nhà núi này. Không. Bố xuống dầm trước. Dạ. Chị theo bây giờ bên đây. Có xe. Đó thằng cô phải để xe về cất. Sao mà làm vậy? Sao giống xe tôi quá vậy ta? Đứng tròn vậy nè. Đi rồi hả? Chị Bông, chị Bông đi rồi hả? Vậy là bà chưa đi đâu. Không có, cái này là ở Long Thành Mỹ á, Long Thành Mỹ á. Đường đi Long Trường, Long Trường. Ở lò lò gạch Long Bình á. Bà hỏi phải gần cò. Xin em thấu hiểu được lòng. Xuân xanh một thuở có em chờ mong. Bây giờ mình còn xa nhau, nhưng tin có nhau trong đời. Đêm đông về có em đợi chờ. Gặp nhau giữa đêm kinh cầu. Cầu xin suốt đời mình mãi thương nhau. Ân tình đó không phải màu. Áo cưới về đẹp lòng phù du. Giờ anh nón cao áo trận bạc màu. Bây giờ mình còn xa nhau, mai sau có nhau trong đời. Đêm đông về cũng không lạnh.
gặp nhau giữa đêm kinh cầu. Cầu xin suốt đời mình mãi thương nhau, ân tình đó không phai màu. Áo cưới về đẹp lòng cô dương. Giờ anh nón cao áo trận bạc màu. Bây giờ mình còn xa nhau, mai sau có nhau trong đời. Thêm đông về cũng không lạnh. Giây phút thôi, một giây nữa thôi là xa nhau rồi. Người theo cánh chim về vui với đời, để lại thương nhớ cho kiếp đơn côi. Núi đồi lòng lòng xa nhau nhìn chung. Lệ này cho anh hay lệ này cho em, khi mộng ước không thành. Ngày buồn còn bao lâu, hay muôn đời nuối tiếc. Biết em sẽ buồn vì thuyền anh sẽ rơi bên. Biết anh sẽ buồn vì mình chẳng có ngày mai. Nếu ngày nào tình ta đã phai,